Cái này là coi như là cô làm là đúng chuẩn vị Hà Nội chứ cô đâu có. Đúng rồi, chuẩn vị Hà Nội nhá. Dạ. Không có lai vị miền Nam tí nào hết. Đấy. Wow. Đó. Rực rỡ không cả nhà, chói lóa không cả nhà. Trời thì đang có ánh nắng mặt trời, mặc áo vàng nữa, nó quá chói lòa. Hi, xin chào cả nhà. Gia Phú Gia Mèo rất vui được chào đón cô chú, anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Ngày hôm nay thì Phú đang đứng ở ngay kênh Nhiêu Lộc, ở địa chỉ là 1076 Trường Sa, phường 12, quận 3. Hôm nay chúng ta sẽ đi ăn một số món của Hà Nội. Đó là có bún riêu cua nè, có bánh đa cua nè, có bún cá chấm, một món ăn rất là đặc biệt ở ngoài Hà Nội luôn. Thì quán này có tên là Hồng Anh Quán. Có một điều bất ngờ là tại vì thật ra chia sẻ cho cả nhà thật sự luôn là cô mà mở quán này á, là cái cô Hồng Anh. Phú từng quay cái món xôi ở bên Nguyễn Biểu, quận 5 á, thì cổ có gọi cho tụi mình, cổ mời tụi mình qua dùng thử. Và nói chung là sau khi dùng thì Phú cũng có nhờ cô, nếu mà được á, thì cô hỗ trợ về cái khâu để mà quay cái cảnh chế biến để cho cả nhà để hình dung được rõ hơn. Thì cô đồng ý và tụi mình cũng ghé qua đây quay. Thì thú thật với cả nhà là tụi mình hay ngồi cà phê đối diện bên kia kìa, không nghĩ là cô mở đối diện ở bên kia, ở địa chỉ là 997 đường Hoàng Sa, ngay Trần Văn Đang á cả nhà. Ai buổi sáng mà có đi ra đó cứ tấp vô đó sẽ thấy bạn mèo ngồi, thường là đeo mắt kiếng đó, là nó đó. Rồi thôi bây giờ chúng ta qua tìm hiểu món ăn ngày hôm nay. Đừng quên like, share cũng như ấn nút subscribe. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Rồi đây cả nhà ơi, giới thiệu với cả nhà đây là một gương mặt quen thuộc đã từng xuất hiện trên kênh chúng ta, đó là cô Hồng Anh bán xôi xéo ở đường Nguyễn Biểu, quận 5. Ai chưa xem clip đó thì mình xem clip đó nha. Con chào cô. Thì chắc là bây giờ con hỏi cô ha, giờ là ở đây là cô bán, vậy còn xôi thì sao cô? Xôi thì chú bán, cô vẫn làm rồi, có chú bán ở nhà. Buổi sáng cô làm xôi. Cô làm xôi xong cô sang đây cô mới làm cái này để bán. Cô làm hay quá vậy trời. Thì xôi là mấy giờ cô dậy làm rồi qua đây? Trời mấy giờ cô làm? 4 giờ dậy làm xôi. Sau đó thì là 6 giờ là sang đây là bắt đầu làm này để 7 giờ bán. Dạ, là bán đến tối luôn. Vì cái này là cô làm cái cá này là người ta làm rồi thì là cô về cô đó chỉ thái và chiên thôi. Dạ, đó. Mà. Dạ, mình bán từ sáng đến 7 giờ sáng luôn cô. Cô bán từ 7 giờ sáng đấy, tới độ khoảng 8 9 giờ tối. Dạ, mình không có nghỉ ngày nào hết. Không có nghỉ đâu, khi nào mà tất nhiên thì khi nào đi chơi thì nghỉ thôi. Còn cô bán cả Tết luôn. Tết luôn. Bán tới 30 Tết. 30 Tết. Xong mùng 5 Tết cô lại bán lại. Mùng 5 Tết cô lại bán lại. Thì tụi hình bình thường á tụi con uống cà phê bên kia kìa. Đó, bữa là cô gọi, cô mời tụi con qua là thử rồi thì con cũng có nói cô á, tại vì cái quầy của mình á, nó chỉ đơn giản vậy thôi cả nhà. Thì có xin cô là thôi tới bữa quay cô hỗ trợ tụi con đây những cái công đoạn chế biến á. Dạ, thì bây giờ chắc là mình coi sơ tủ đi ha, rồi nhờ cô vô cô làm mình quay cho cả nhà xem. Bình thường là mình cũng chỉ trưng vậy thôi đúng không cô? Đúng rồi, cô chỉ trưng như này thôi. Tàu hũ, chả, thịt bò, riêu cua đây. Đó. Rồi nói chung là
ăn xôi cô rồi và ăn cái này của cô rồi. Và con rất thích cái những cái việc gọi là của cô chuẩn bị. Cô chuẩn bị rất là tươm tất. Bây giờ mình vô xem cả nhà. Wow, đây cá rô cô. Đấy, cá rô phi của nhà cô bự chưa? Đây này. Ồ, sao bự dữ à. Lọc ra này. Đó. Rồi. Đã chưa? Đã chưa? Con cá đó. Bây giờ là cô cắt ra để chiên đúng không cô? Đúng rồi, bây giờ cô cắt ra để chiên. Dạ rồi. Đấy. Con cá này bự này. Bây giờ là cô cắt phi lê. Cắt phi lê ra. Ồ. Đấy, xong rồi là cô tẩm ướp rồi cô chiên. Cô tẩm ướp nữa hả cô? Có chứ, cá này phải thôi khỏi tay tẩm ướp thì coi cô thấy cá không tay tẩm ướp. Dạ. Bí quyết. Bí quyết, dạ rồi, bí quyết né. Các con nhìn thấy tận mắt. Dạ. Tẩm ướp không có vấn đề gì đâu, nhưng mà không tay tẩm ướp. Dạ. Thôi, dạ đúng rồi. Thôi, vậy là được rồi, lát hồi chiên là được rồi. Ok. Đây, cá sau khi cô đã ướp bí truyền. Vô. Vô thả vào. Ngày này mình mấy con cá cô? Nhiều lắm. Không con nữa. Cô. Cái này 1 con nữa. 1 con. 1 con đấy. Wow. 1 con của cô tới ký 8, 2 ký mà. Thấy không? Một con là đủ rồi. Rồi nó sôi lên. Sôi lên. Đấy. Nhìn đi. Đấy. Đầu này là quá ngon rồi. Wow. Đấy, cái này là đang chiên mỡ để chiên cá, lấy mỡ chiên cá. Dạ, cái đó là mỡ hả cô? Mỡ heo đó, cái này đó là mỡ heo để cô. Đó, đây này cho họ nhìn rõ là mỡ heo để chiên cá này hả? Cô xúc muỗng lên. Đây. Wow. Được chưa? Người ta nhìn thấy rõ này, mỡ heo để mình chiên cá. Nhưng mà cái đó là cô dùng cái mỡ là coi là chiên một nồi là để xài cả ngày luôn hay sao cô? Không, cô để cô chiên cá thiệt mà. Dạ. Đó, cái này. Vậy như ý là một ngày mình xài hết một nồi đó thôi đúng không cô? Một ngày là hết chừng một nồi này để chiên cá thôi, thì một nồi mỡ là chiên đủ thôi. Rồi chỉ dùng để chiên cá. Cái mỡ đó mình có sử dụng việc gì nữa không cô? Thôi, thì chiên cá thôi, làm gì ra đâu. Dạ. Xong rồi. Rồi cả nhà ơi, cả nhà nhìn nè, đây là cái mỡ. Cô đổ mỡ vô nè, hồi nãy Phú nhìn Phú cũng tưởng là dầu chứ. Mỡ đây, cô đổ mỡ nè. Vàng vậy đấy. Cái này là mỡ chiên từ thịt heo đó. Dạ. Để chiên cá và phi hành. Chứ nếu làm bằng dầu nó không ngon. Dạ, còn đậu hũ thì sao cô? Đậu hũ đó, cô chiên cũng chiên luôn. Chiên luôn, bằng cái này luôn đấy. Ngày nào xong rồi đấy, ngày nào cô cũng phải chiên mỡ nè. Đấy, xong rồi. Đó, cái cả nhà nhìn ở trong á, cái nước ở trong á, nó vàng lắm. Ok. Rồi. Ồ. Như vậy là ở này cái này ở ngoài Bắc họ cũng dùng cái cách như vậy đúng không? Đúng rồi đấy, cách làm của người Bắc đó. Đấy, đây là để cô chiên đậu hũ nè. Dùng mỡ heo chiên cá, chiên đồ. Đấy thì nó mới ngon đúng không? Đấy, nhìn này đẹp chưa? Dạ. Đấy, như thanh nhìn đến mình là chiên đậu hũ rồi. Dạ. Cô bỏ hả? Sao cái thắng không hết cô bỏ hả? Cái này bỏ thì có người ta bán hủ tiếu người ta đặt mua. Cô để bán hả? Cô không có để trên bàn cho... Không, khách đâu có ăn này. Cái này nó ngấy, ngán lắm. Cái này hủ tiếu người ta mua lại. Dạ. Đó. Là ở ngoài Bắc thì họ cũng không ăn cái đó hả cô? Đây, wow, quay một lát nữa cô lại nhắc nó lên. Dạ. Đậu hũ thì cô lại nhắc nó lên. Đấy. Rồi, đậu hũ rán mỡ. Đấy, đậu hũ chiên mỡ đó. Rồi, chín chưa cô? Sắp chín. Sắp chín. Đó. Ngon chưa? Rồi, trứng rán, đậu hũ rán mỡ. Đậu hũ chiên mỡ nè. Xong rồi. Rồi. Đổ vào đây, được chưa? Ok đi. Rồi. Ok. Không, bây giờ là tới cô chiên cá. Đây, tới lượt cá nè cả nhà ơi. Rồi, nó vàng. Vàng giòn.
Đôi khi chiên giòn rồi đấy. Được chưa? Rồi. Dạ rồi, cô đổ ra. Rồi. Thơm quá. Thật sự là thơm á. Đó. Thơm chưa? Zoom vô nó sần về nó đây. Sần sần nè. Đấy, vẫn còn cá Đó. còn đang sôi sần sần đấy. Vậy là coi như ở bên đây là coi như là ở nhà là cô nấu xôi, xong rồi cô lại qua đây cô làm tiếp này. Ở nhà là chú làm hết à. À. Chú tự nấu đi. Dạ. Vô. Vô, được chưa? Đây. Đấy, tôi đang làm nước lèo. Đó. Ok. Đậu hũ chiên xong là bỏ vô đây, cà chua bỏ vô luôn. Đúng rồi. Đó. Giờ là bây giờ trưa cả nhà là cô làm thêm một cữ nữa nè. Sáng cứ chiều, trưa cứ chiều cứ. Dạ. Đó. Đó, lên màu. Ồ. Đây là món bún cái chấm. Cục cục rồi, con. Okay. Dạ. Rồi, Là một dĩa bún như vậy. đúng như vậy. Rồi, cô làm tiếp đi ạ, cô cứ làm đi. Rồi, quay đĩa bún nha. Dạ dạ. Cá. Từ đó, đây là cá. À. Đĩa cá. Dạ, rồi. Đã chưa? Được rồi. Có này. Đây là chúng mình các bạn ấy thắc mắc. Dạ. Theo hình là còn rau với lại chén nước lèo đúng không cô? Đúng rồi. Được chưa? Dạ rồi. Là trụng rau thôi. À, trụng rau. Trụng rau, trụng rau. Cái này chỉ có rau cần thôi đúng không cô? Rau cần, rau cải hoặc rau muống. Các Dạ. bạn muốn ăn rau gì thì lấy rau đó. Dạ. Rồi, rau cần này. Rồi. Đó, Rau rồi, cần và rau được muống. chưa? Rồi nha. Rồi, nước lèo vô. Rồi, bây giờ chan nước lèo vô. Rồi để nước lèo để các bạn đi ăn bún cá chấm. Ừ. Rồi. Đó. Cái này là coi như là cô làm là đúng chuẩn vị Hà Nội chứ cô đâu có. Đúng rồi, chuẩn vị Hà Nội nhá. Dạ. Không có lai vị miền Nam thế nào hết. Đây. À. Đó. Đó. Trong đó có một chút hành phi để cho cái nước nó thơm. Đó. Chứ không bỏ hành lá. Dạ. Rồi. Tô bún thập cẩm. Sẽ có cá, Rau. bò, rau, Rau bây giờ này. ra riêu cua. Đây là riêu cua nha. Đó, gạch cua đấy. Dạ. Đó, ngon béo luôn nha. Là mình dùng cua đồng luôn hả cô? Cua đồng xịn nhá, không 100% là cua luôn, không có cái gì khác. Không có gì khác, 100% là cua. 100% là cua nha, chứ không có hả? Đây cá. Trụng bò rồi. kìa. Đây là thịt bò nha. Phần thịt bò. Xong. Mấy tí đấy con. Thôi cứ đi về đi rồi mai lấy đi, cô bận lắm cô này nhá, cứ bảo. Đây là thịt bò luôn này. Dạ. Này, thịt bò. Thì cả nhà có thể thấy trong tô thì cô đang sử dụng là cải bẹ xanh. Thì nếu mà mọi người không ăn cải này thì lấy rau cần với rau muống đúng không cô? Rau cần, rau muống, rồi thịt bò này. Bò. Để Cái này là cái giò tai, giò cây á. giò cây. Đây gọi là giò cây từ đó một tí nó không hết đây. Đó. Cá nghe xong. Đậu hũ thì từ xong rồi. Dạ. Vớt mấy kia bỏ vô trước được không? Không, đây để cô về cá. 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 Cá luôn nha. Đó. Dạ. Giò cây. Giò cây. Đây, giò cây. Như cô chia sẻ là giò này là chuyển từ ngoài Hà Nội Ngoài vô. Hà Nội vô đấy. Đáng nổi tiếng ngoài Hà Nội đấy. Ừ. Giò ngon ở Hà Nội đấy nha. Là mình lấy ở một cửa hàng nổi tiếng ở ngoài đó hả Cửa cô? hàng nổi tiếng á, có cần nói tên cửa hàng không? Dạ nói luôn. Trần Công Châu. Trần Công Châu. Giò tai của Trần Công Châu. Giò tai của Trần Công Châu. Ở phố nào cô? Trần Xuân Soạn. Trần Xuân Soạn. Gần chợ hôm á. Trường Chợ Hôm.
Đây, rồi cái này thôi. Cái này là giò cây à. Nha. Đấy, xong này có cần chả lụa. Ôi những cái giò này nó có nhiều nhân ở trong quá ha. Nó có nhiều thứ và đây là chan nước lèo luôn nha. Dạ. Chan nước lèo này. Ồ. Đã chưa? Đây là tô 55.000 đúng không con? 55.000 đây nha. Còn nếu mà tô 30.000 thì chỉ có cua, tàu hũ. Cua, tàu hũ và chả lụa. Chả lụa. Một miếng chả lụa. Con sẽ làm một cái bát đấy cũng được, có sao đâu. Rồi, tụi con ăn không nổi, làm cái này trước không, thôi. Được rồi, không sao, không sao đâu. Và đây là động tác cuối cùng là cô bỏ hành phi. Dạ. Đó, không ăn hành lá nha. Ăn hành phi thì cua nó hợp với hành phi hơn hành lá. Dạ. Nhưng mà ở đây cô có hành lá không? Có hành lá. Nếu bạn nào muốn ăn hành lá cô sẽ có hành lá. Dạ, nhưng mà rồi. thường cua ăn với hành phi nó ngon hơn. Rồi xong rồi cả nhà ơi, nói chung là ngày hôm nay rất là cảm ơn cô Hồng Anh đã hỗ trợ cho tụi con có được một buổi quay để mà đầy đủ chi tiết để gửi đến cho cả nhà. Và chúng ta hôm nay thưởng thức món Hà Nội ở Sài Gòn. Nếu mà ngồi trên lầu như vậy là chúng ta sẽ thấy được quang cảnh rất là đẹp ha cả nhà. Buổi sáng, còn giờ là mình buổi trưa. Giờ bán của cô là cô bán từ khoảng 7 giờ sáng cho bán đến tối luôn, 8-9 giờ thì cô bán tới ngày 30, mùng 30 rồi tới mùng 5 cô bán lại. Đây trên tay mình là cái menu cũng đơn giản thôi, với nhiều món. Bún riêu cua 30.000, có thêm cá thì là 35.000, cua cá là 40.000, cua giò tai chả lụa 40.000 đó, và tô thập cẩm là 55.000 nhưng mà rất là nhiều ha, topping thêm là 10.000 đó, tô 55.000 này cả nhà. Nên lấy là Phú ăn có một tô thì thôi, nhưng mà tại Phú gọi thêm cái món bún cá chấm này nè. Đây là cái món đặc biệt ở ngoài Hà Nội, mình đang muốn ăn chia sẻ cho cả nhà. Đó, cách ăn nó cũng hơi đặc biệt, nó cũng giống một phần cái món bún chả đó cả nhà. Giờ Gia Phú Gia Mèo xin mời cả nhà, cô chú anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta thưởng thức bún riêu cua thập cẩm và bún cá chấm chuẩn vị Hà Nội. Rồi, mình ăn thử cái này trước nha. Có một miếng bún như vậy nè. Rồi, chan nước lên cho nó mềm bún ra. Ồ, tôi biết là như vậy đó. Rồi, gắp số rau. Chủ yếu là tô kia nha, tô này mình ăn chơi thôi. Đấy. Đây là cái nước chấm. Nước chấm này cũng thấy lạ lắm. Hồi nãy cô có bỏ cái gì á, chay nhìn giống xí muội lắm, nó chua chua ngọt ngọt, mà cái vị chua của nó là dễ. Để chấm miếng cá vô đây. Đây, cho có miếng cá cái rồi bạn. Đây, nhìn miếng cá thấy ngon quá. Miếng cá giòn, nhìn nó giòn vàng ươm mà. Cá rô hả? Cá rô. Đó, sau đó bỏ vào đây ăn. Món này ăn cũng kỳ công quá ha cả nhà. Rồi miếng cá nó giòn. Như là Phú cháu Phú rồi, Phú cứ bỏ bún hết vô cái tô rồi gắp cá riêng ngoài ăn thôi. Vậy nó không có khác nào là vậy nó không còn gọi là bún chấm nữa. Bún cá luôn rồi. Không nói lên lời được. Để ăn xong rồi. Thực ra thì giờ là mình nào cũng chuẩn bị ăn cái tô bún riêu rồi, nước lèo thì là chung rồi.
Nó chỉ khác biệt ở cái tô bún đá này chỉ là cái chén nước chấm này thôi. Đó. Nó có một cái vị chua nhưng mà rất là dễ chịu, không phải là chua mà sốc hổm hơn. Đó. Cá nó giòn. Giờ ăn coi nha. Ủa, ăn luôn hả? Ừ, đúng rồi. Hôm nay của tao hả? Không, mày đang làm mình thôi ăn. Để sao? Không, chị cả nhà thấy thì tô 55.000 này như thế nào? Rất là nhiều. No đó. Bò nè, đậu hũ nè. Đặc biệt là chả từ Hà Nội. Cá riêu cua, cô nói là riêu cua nguyên chất luôn. Nếu mà 30.000 thì chúng ta chỉ có riêu cua, tàu hũ và một miếng chả lụa. Đây. Vẫn còn nóng nha cả nhà, tại mình để chụp nó ở dưới. Cả nhà cũng có thể thấy cái vị cái nước lèo nó trong. Ai đã từng ăn, nói chung là ăn về khẩu vị của miền Bắc á thì biết thì khẩu vị miền Bắc nó sẽ thanh, nó nhẹ. Thì nếu mà ai biết đậm thì chúng ta sẽ cảm thấy nó vị nó sẽ nhạt. Thì chúng ta có thể nêm nếm với những cái gia vị như trên bài sa tế, mắm tôm. Wow, giờ Phú trộn lên nha. Ai đã từng là fan của cô Hồng Anh ở món xôi xéo Nguyễn Biểu thì hãy ghé đây thử ủng hộ cô nha. Cô mở quán bán món này quá kỹ luôn á. Cái cách nấu những món ăn của cô Hồng Anh đó, cô rất là chăm chút. Từ cái lúc này nếu mà ai đã từng xem clip xôi xéo á, thì sẽ thấy những cái nguyên liệu cô chuẩn bị nó rất là kỹ càng. Thậm chí là cái việc như nãy giờ mình đã quay, cô rán bằng mỡ. Mình mới biết rán bằng mỡ luôn á. Mình tưởng là rán bằng dầu. Giờ tăng hơn hương vị nha. Đây, nguyên liệu không thể thiếu: mắm tôm. Đấy cha. Giờ làm sao cha? Muỗng mới thì nó không vô được cái muỗng. đẹp. Nhiều quá. Đẹp. Đó. Và một ít sa tế nhé. Sa tế nhà làm. Thật ra hồi đầu á cô có mời tụi mình qua, mà tụi mình cũng dự định là sẽ sắp xếp, mà cô nói cái địa chỉ trời ơi nó gần, nó sát ở bên. Ăn thử tô 30.000 thôi là quyết định là quay chia sẻ, hỏi được cái cách làm của cô thì mình chia sẻ thêm, quay chia sẻ cho mọi người. Cái chất lượng nào chứ. Lắp ra. Review có mắm tôm cho khác biệt liền ăn cả nhà. Vị nó sẽ nồng hơn, nó thơm hơn. Bò. Đây. Bò. Bò mềm lắm nha. Trời mềm quá. Mềm mà mình tan quá. Nó mềm như ta. Rồi. Mềm mà không cần nhai nhiều luôn đó nha. Cá là lấy nước mắm chấm tiếp nha. Có chén nước mắm sẵn ở đây. Có sẵn rồi. Chén kìa. Là miếng nha. Chuẩn vị Hà Nội nhưng mà cái vị này nó rất là dễ ăn luôn. Cả nhà đừng có sợ là cái món ngoài Bắc hay những món Hà Nội á là khó ăn đối với người Nam mình.
Thật ra cũng tùy một số món thôi à, do nó kén vị chứ không phải là nó khó ăn đâu ấy à. Ồ. Miếng bún nè, rau nữa. À, Dung vô. cái chả thì nhìn có vẻ nhỏ nhưng mà cảm giác nó đầy lắm đấy à. Những cái nào nhìn thấy những cái mỡ nè, cái nhân đó là nó trong. Sụng nè, Đầu. Tao thấy. trắng nè, cuối vừa cắn cái là trúng luôn á. Chả rất là xịn sò nha, ăn giòn, tưng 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 tưng. Sặc ớt rồi. Trên bàn là có ớt, có nước giấm tỏi và có tắc để chúng ta có thể điều chỉnh hương vị chua hay là mặn thêm này nọ nha. Bao. Đang quay nào bạn ơi? Đang quay hả? Quên. Bạn tự nhiên quá bạn. Nãy giờ có một cái mình chưa thử là cho cả nhà riêu cua. Đúng rồi. Nó tan rồi. Mình vớt. Nãy mình quên mình vớt cái miếng đầu quên đi. Sai lầm quá. Mình trộn lên giờ nó lẫn hết rồi. Không sao, vẫn còn. Đây. Từ từ nha bạn ơi. Rồi. Nó mịn, nó ngọt ngọt thơm như pate tan à. Đây. Nói với nãy giờ bữa ăn á, tôi thích cái bò. Bò không biết cô xài bò gì, cô cái cách làm của cô không biết là sao không. Những cái sớ bò á thì cái nhà bỏ vô á là nó tách ra, mềm lắm. Cái nữa đi. Cá thì cũng không cần miêu tả nhiều ha, cả nhà nhìn thấy lúc mà rán là cả nhà mới biết ra nó giòn, không có xương nha, tự tự lấy xương hết rồi, giờ là phi ra hết. Ok, ăn miếng này, riêu cua, miếng bò, đây, bún. Cái gì vậy? Ủa vẫn quay hả? Tưởng ao máy rồi. Đừng có quay những cái cảnh như vậy, mình cảm thấy rất là xấu hổ. Vì ăn cạn tô. Bạn đừng có xạo đó bạn ơi. Có người thân của bạn xạo quá bạn. Ăn về hết 55 ngàn, đáng 55 ngàn. Sạch sẽ tô. Đấy, ăn xong sặc luôn, đến giờ sặc ớt, đến giờ vẫn còn sặc. Rồi, ngày hôm nay đã giới thiệu một món ăn gọi là mang phong vị chuẩn vị Hà Nội của cô Hồng Anh. Như Phú đã nói thì ai từng ăn xôi xéo của cô ở Nguyễn Biểu thì yêu thích, hoặc là ai yêu thích những cái hương vị món Hà Nội thì hãy đến đây thử cái xôi xéo Nguyễn Biểu của cô luôn. Đó, mình sẽ chèn cái clip cũ cho cả nhà nha. Chuẩn vị Hà Nội luôn. Rồi, với giá tiền như nãy cả nhà thấy một tô 55 ngàn thì nó quá xứng đáng cho một cái tô chất lượng, vừa có cá, có bò, có tàu hũ, có riêu cua, nước lèo thì nó sẽ ngọt thanh. Để ai thích đậm theo kiểu Sài Gòn thì mình nêm thêm vô nha.
Rồi bây giờ sao ta, phải kiếm một cái điểm yếu điểm một tí xíu. Cái cá hồi nãy vẫn có xương nha, chứ không phải không có xương. Lúc Phú ăn Phú nói không có miếng nó không có xương, nhưng mà cái miếng sau là có xương, cho nên nhai kỹ kỹ một tí xíu. Vẫn còn sót, đôi khi nó vẫn còn sót. Và cái này cũng chia sẻ thật luôn, thì quán cô á là cũng là mới, cô mới mở gần đây là không có lâu, cho nên á đôi khi là có thể đến đây là có thể sẽ còn một số thiếu sót, như là có thể là chậm hay là cái gì đó, thì cả nhà đến đây cả nhà bỏ qua ha. Thì mình cũng có góp ý cô một tí xíu để cho nó gọn gàng hơn, nó tốt đẹp hơn. Rồi, cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp. Tụi mình nhớ nha, tụi mình uống cà phê bên kia.